nhớ ơn. Ăn một bát cơm, nhớ người cày ruộng. Ăn đĩa rau muống, nhớ người đào ao. Ăn một quả đào, nhớ người vun gốc. Ăn một con ốc, nhớ người đi mò. Sang đò nhớ người chèo trống. Nằm võng nhớ người mắc dây. Đứng mát gốc cây, nhớ người vun gốc. Cá ngủ ở đâu? Đêm hè lặng gió. Ơi chú cá nhỏ, cá ngủ ở đâu? Con chó về nhà, chim bay về tổ, chuột nằm trong ổ, cóc nhảy về hang, sông nước lan tràn, xây sao được tổ. Ơi chú cá nhỏ, đêm hè lặng gió, cá ngủ ở đâu? Trâu ơi ta bảo trâu này, trâu ra ngoài ruộng trâu cày với ta. Cây cày giữ nghiệp nông ra, ta đây trâu đấy ai mà quản công. Bao giờ cây lúa còn bông, thì còn ngọn cỏ ngoài đồng trâu ăn. Cây dừa xanh tỏa nhiều tàu, giang tay đón gió gật đầu gọi trăng. Thân dừa bạc phết tháng năm, quả dừa đàn lợn con nằm trên cao. Đêm hè hoa nở cùng sao, tàu dừa chiếc lược trải vào mây xanh. Ai mang nước ngọt nước lành, ai đeo bao hũ rượu quanh cổ dừa. Tiếng dừa làm dịu nắng trưa, gọi đàn gió đến cùng dừa múa reo. Trời trong đầy tiếng rì rào, đàn cò đánh nhịp bay vào bay ra. Đứng canh trời đất bao la, mà dừa đủng đỉnh như là đứng chơi. Cái lưỡi, tôi là cái lưỡi, giúp bạn hàng ngày nếm vị thức ăn, nào chua nào ngọt, những gì quá nóng bạn chớ vội ăn, hãy chờ một tí, không thì đau tôi. Chọc ớt. Em đi chọc ớt chiều nay, giỏ không thoát đã đựng đầy tiếng kêu, râm ran suốt cả trời chiều. Tiện mồm em cũng hát theo một bài. Mười ngón tay, ngón đi cày, ngón tát nước, ngón cầm lược, ngón chải đầu, ngón chăn trâu, ngón đi cấy, ngón cầm bay, ngón đánh cờ, ngón trèo đò, ngón ngồi đếm. Mười ngón tay. Chia bánh. Hôm nay sinh nhật cún, gà vịt tới chúc mừng, thổi nến hát tưng bừng, rồi cùng nhau chia bánh. Thỏ con. Chú thỏ màu trắng, đôi tai thon dài, chạy nhảy cùng nai trong khu rừng nhỏ. Chổi ngoan. Sáng ra chổi đã quét nhà, đến chiều chổi lại theo bà quét sân. Ước gì bé lớn thật nhanh, để bé cùng chổi quét sân đỡ bà. Xỉa cá mè. Xỉa cá mè đè cá chép, tay nào đẹp thì đi bẻ ngô.
tay nào to thì đi dỡ củ, tay nào nhỏ thì hái đậu đen, tay lọ lem ê xấu xấu xấu, mau đi về ngay rửa tay cho sạch.